Thưa quý thính giả, trong bối cảnh việc giao kết hợp đồng lao động thông qua phương tiện điện tử đang tạo ra rất nhiều thuận lợi cho người sử dụng lao động và người lao động, như là tăng tính linh hoạt về không gian, thời gian giao kết, tiết kiệm được chi phí, nhân lực cũng như nâng cao mức độ an toàn và bảo mật thông tin hợp đồng lao động, thì vào ngày 15 tháng 5 vừa qua, Bộ Nội vụ đã ban hành thông tư 08 để quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của Nghị định 337 quy định về hợp đồng lao động điện tử. Thông tư này sẽ chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 và sau đây tôi xin trình bày một số nội dung quan trọng trong thông tư 08 mà doanh nghiệp cần phải lưu ý. Đầu tiên là thông tư 08 quy định mỗi hợp đồng lao động điện tử sẽ được cấp một mã định danh duy nhất, hay còn gọi là mã ID. Cụ thể thì mỗi hợp đồng lao động điện tử khi được gửi về nền tảng hợp đồng lao động điện tử, nếu như đảm bảo được các quy định thì sẽ được cấp một mã ID duy nhất, gồm có 13 ký tự. Việc cấp mã ID sẽ do nhà cung cấp e-contract thực hiện và đảm bảo một số nguyên tắc như là không trùng lặp với bất kỳ hợp đồng lao động điện tử nào khác, được cấp mã ID một lần và không thay đổi cả khi hợp đồng lao động điện tử được sửa đổi, bổ sung, tạm hoãn hoặc chấm dứt. Các văn bản kèm theo hợp đồng lao động điện tử như là phụ lục, thông báo tạm hoãn, thông báo chấm dứt hợp đồng cũng sẽ được gắn mã ID của hợp đồng đó. Kế tiếp thì mã ID được cấp sẽ không làm thay đổi thời điểm giao kết, nội dung, thời điểm có hiệu lực của hợp đồng lao động đã giao kết. Mã ID được liên kết với các mã hiển thị hoặc mã tra cứu do nền tảng hợp đồng lao động điện tử xây dựng để phục vụ cho nhu cầu khai thác dữ liệu. Nhưng cũng cần lưu ý rằng các mã này sẽ không thay thế cho mã ID. Hợp đồng lao động điện tử, phụ lục hợp đồng và các văn bản điện tử khác có liên quan trên nền tảng hợp đồng lao động điện tử sẽ được lưu trữ trong thời hạn là 10 năm kể từ ngày hợp đồng lao động chấm dứt. Trường hợp mà người sử dụng lao động có giao kết nhiều hợp đồng lao động liên tục với người lao động thì thời hạn 10 năm này sẽ được tính kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động cuối cùng. Kế đến, thông tư 08 hướng dẫn chi tiết để người sử dụng lao động có thể đăng ký tài khoản cũng như sử dụng, khai thác, chia sẻ dữ liệu trên nền tảng hợp đồng lao động điện tử. Cụ thể thì theo điều 7 của thông tư này, người sử dụng lao động sẽ đăng ký tài khoản truy cập nền tảng hợp đồng lao động điện tử thông qua tài khoản định danh điện tử do hệ thống định danh và xác thực điện tử quốc gia cấp. Về chi tiết thì người sử dụng lao động sẽ sử dụng tài khoản định danh điện tử tổ chức hoặc cá nhân tương ứng để đăng ký tài khoản. Cần lưu ý rằng là đối với người sử dụng lao động là tổ chức mà không đăng ký được tài khoản định danh tổ chức thì cần phải đề nghị Bộ Nội vụ cấp tài khoản truy cập nền tảng này. Sau khi đã hoàn tất các bước theo hướng dẫn, người sử dụng lao động sẽ được sử dụng tài khoản đã đăng ký cho việc khai thác, chia sẻ các thông tin về hợp đồng lao động điện tử của mình, cũng như là thực hiện các báo cáo về lao động theo quy định và khai thác một số chức năng, dịch vụ khác trên nền tảng hợp đồng lao động điện tử cho phép. Ngoài ra, cũng theo thông tư 08 thì trường hợp một người sử dụng lao động muốn kết nối hoặc truy cập dữ liệu thuộc danh mục dữ liệu chủ, dữ liệu dùng chung trên nền tảng hợp đồng lao động điện tử thì sẽ phải nộp một văn bản đăng ký đến Bộ Nội vụ, trong đó cần phải nêu rõ mục đích, phạm vi thông tin đề nghị khai thác. Từ đó thì thông tin dữ liệu sẽ được chia sẻ hoặc sẽ có thông báo từ chối chia sẻ thông tin với lý do cụ thể và sẽ được gửi đến hòm thư điện tử mà người sử dụng lao động đã đăng ký. Cuối cùng, thông tư 08 xác định trách nhiệm báo cáo của người sử dụng lao động trên nền tảng hợp đồng lao động điện tử. Theo điều 19 của thông tư này, người sử dụng lao động giao kết hợp đồng lao động điện tử sẽ thực hiện trách nhiệm báo cáo tình hình thay đổi về lao động theo quy định của pháp luật lao động thông qua nền tảng hợp đồng lao động điện tử định kỳ 6 tháng trước ngày 5 tháng 6 và định kỳ hàng năm trước ngày 5 tháng 12. Quy định này góp phần tạo điều kiện để người sử dụng lao động đã giao kết hợp đồng lao động điện tử có thể dễ dàng thực hiện trách nhiệm báo cáo trong lĩnh vực lao động. Nhìn chung, thông tư 08 được xây dựng hướng đến mục tiêu là tạo ra hành lang pháp lý cho việc xây dựng, duy trì, quản lý, khai thác và sử dụng nền tảng hợp đồng lao động điện tử, cũng như là thúc đẩy chuyển đổi số trong công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực lao động, đặc biệt là trong phạm vi giao dịch hợp đồng lao động điện tử. Đồng thời, thông tư này cũng đề ra các quy định hướng dẫn để tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc và tạo điều kiện thuận lợi cho người sử dụng lao động cũng như người lao động trong việc giao kết, thực hiện hợp đồng lao động thông qua phương tiện điện tử trong thời gian sắp tới.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý về hợp đồng lao động điện tử theo hướng dẫn tại thông tư 08. Cảm ơn quý thính giả đã quan tâm và chú ý lắng nghe.